Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 92, sau khi phá giải được thế cờ, Diệp Phàm rốt cuộc cũng lấy được Đả Thần Tiên, một thanh kiếm đầy uy lực mang dáng dấp cổ xưa. Cũng bởi điều này, huyễn cảnh kia lập tức bị phá vỡ, Đồ Phi và Hắc Hoàng liền trở về với thực tại và đứng bên cạnh Diệp Phàm. Và tất nhiên rồi, Hắc Hoàng cùng Đồ Phi cũng không quên hỏi xem Diệp Phàm xem hắn đã lấy được thanh kiếm mà vị tiên gia kia để lại hay chưa. Nghe vậy, Diệp Phàm cũng liền nói cho hai người kia biết mình đã lấy được. Tới đây, hai tên kia liền gào lên kêu than vẻ tiếc nuối. Tấu khàn một hồi, ngay sau đó, cả ba lại nhanh chóng tiến về phía trước trên cái sa mạc rộng lớn này. Đi được một đoạn, bất chợt cả ba thấy động tĩnh. Chậm rãi tiến lại một mỏm đá nhìn ra xa, ba người bất chợt thấy một đám thổ phỉ đang chật vật kéo một chiếc thuyền chở đầy nguyên. Thế nhưng, cũng không biết đám người này định kéo chiếc thuyền này đi đâu. Tuy vậy, nhìn là biết bọn chúng chẳng đàng hoàng. Chính vì điều này, Diệp Phàm cũng lập tức hành động, lấy ra mảnh giấy vàng, anh ấy liền phóng về phía trước. Chỉ trong tích tắc, khi tờ giấy vàng phóng đến, nó đã liền cắt đứt từng sợi xích trước mắt, khiến con thuyền chao đảo rồi bị hất văng, lộn mấy vòng về phía xa. Cũng bởi thế, đám người kia cũng bị ngã nhào, ngay lập tức lồm cồm bò dậy, thấy phía xa có kẻ phá mình, bọn chúng liền hướng về phía Diệp Phàm mà quát. Đáng tiếc, đối với mấy hạng tép diêu này, Diệp Phàm cũng chẳng cần nhiều lời, ngay lập tức thân hình nhanh chóng phóng về phía trước. Chỉ nháy mắt, anh ấy đã tới trước người mấy tên kia và tung quyền lên mặt của bọn chúng, khiến những tiếng đau đớn phát ra. Cứ thế, cả đám người trong phút chốc đã bị Diệp Phàm đánh cho tơi tả, thân hình nằm rạp xuống mặt đất đầy cát bụi. Làm xong, Diệp Phàm cùng hai người bạn của mình liền tóm lấy một tên và tra hỏi. Thì ra, đám người này chính là thổ phỉ của một doanh trại gần đây. Cũng bởi vậy, Diệp Phàm liền bắt hắn ta dẫn mình tới doanh trại xem thử. Nghe vậy, tên kia cũng không dám lỗ mãng, hắn chỉ có thể dẫn ba người đi tới. Không lâu sau, Diệp Phàm rốt cuộc cũng đến được hang ổ của đám thổ phỉ kia. Tuy nhiên, khi anh ấy cùng mọi người đi tới, nơi này lại bỗng dưng yên lặng đến lạ thường. Một lúc sau, xung quanh bất ngờ có những cột sáng lóe lên. Đột nhiên, có một thanh âm vang lên quát, chính là đám người các ngươi lấy đi tất cả thần nguyên của An Châu chúng ta sao? Các ngươi là ai? Khẩu khí thật không nhỏ, ở Bắc vực này còn chưa có người dám quát ta như vậy. Các ngươi đánh tan tất cả thổ phỉ An Châu, còn uy phong như vậy, ngươi nói chúng ta không dám xẻ thịt ngươi sao? Trần Đức, không được vô lễ, đây là cháu ruột của Đồ Thiên Thất gia, còn không mau xin lỗi. Dứt lời, một tên được gọi là Tứ Nguyên cũng liền xuất hiện. Sau đó, khi hắn tới đây cũng là lúc một cuộc võ mồm giữa hai bên diễn ra vô cùng gay cấn. Thì ra, cái tên Tứ Nguyên này cũng thuộc dòng dõi, giống như Đồ Phi, thế nhưng hắn ta lại là một tên bại hoại và vô cùng khó chơi. Biết được thông tin này, Diệp Phàm cũng có chút đề phòng. Sau một hồi cãi lộn, Diệp Phàm cảm nhận được tên kia dường như đã phát hiện ra thân phận của mình. Cũng chính bởi vậy, hắn nói sẽ tha cho Đồ Phi, Diệp Phàm thì không thể tha. Tới đây, cuộc võ mồm cũng chấm dứt. Ngay sau đó, cuộc chiến cũng liền nổ ra, lấy một tên đại hán làm trung tâm, sau lưng hắn ta hư ảnh một cây cự chùy cũng liền xuất hiện. Nháy mắt sau, nó đã liền phóng về phía trước, đối diện với nó, Diệp Phàm lao lên, trong tay chiếc đỉnh vàng rực cũng bay ra. Chỉ trong tích tắc, cả hai vũ khí mạnh mẽ đã liền va chạm vào nhau, tạo nên một trận rung động mãnh liệt, khiến kinh khí ầm ầm bạo phát. Thế nhưng, ngay khi cả hai tách ra, tên kia đã lại một lần nữa lao tới. Trong tay hắn, chiếc chùy kia đã liền huyễn hóa thành rất nhiều hư ảnh lao về phía đối thủ. Đối diện với nó, Diệp Phàm cũng chỉ có thể mau chóng điều khiển thân hình bay đi và không ngừng tránh né mà thôi. Tuy nhiên, trong thời gian Diệp Phàm đang cùng với tên đại hán kia giao chiến ác liệt, thì ở phía dưới, Hắc Hoàng lại đang bị cái tên Từ Nguyên áp chế. Bởi vậy, Hắc Hoàng nó liền có ý định bỏ chạy, trận văn rất nhanh được nó khắc lên. Đáng tiếc, tên Từ Nguyên trên tay liền xuất hiện một viên bảo thạch màu tím. Sau đó, hắn ta lập tức dùng nó để phá hủy đi trận pháp mà cả Hắc Hoàng vừa khắc khiến con khắc cổ kia cảm thấy sôi máu. Còn Đồ Phi, sau một hồi giao chiến, hắn ta đã nằm rạp xuống đất dưới chân của tên đại hán kia. Làm xong, lão ta lại một lần nữa phóng dìu về phía Diệp Phàm công kích tiếp. Trong khoảnh khắc nguy hiểm, Đồ Phi đã liền dùng tờ giấy phù văn của mình lao ra bọc lấy Diệp Phàm và cứu anh ấy thoát khỏi công kích của tên đại hán kia. Nhờ thế mà những lưỡi đao kia cũng không thể đánh trúng người Diệp Phàm. Xong xuôi, hai tên cầm đầu kia vô cùng ung dung, sau đó lại thêm một đám tay chân lao về phía Diệp Phàm công kích. Thấy vậy, Diệp Phàm lấy ra Đả Thần Tiên, ngay lập tức anh ấy liền dùng nó vụt về phía đối thủ, khiến đám tay chân ngã như ngả dạ. Cứ thế, anh ấy cùng đám tay chân giao chiến vô cùng quyết liệt. Trong tay, Đả Thần Tiên cũng liên tục biến hóa khiến đám người kia không thể chống đỡ. Cuối cùng, sau một hồi giao chiến, toàn bộ đám người kia đều bị quét tan. Và liệu rằng Diệp Phàm có cứu được bạn hay không? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!